Hello everyone. Now I'm gonna guide you how to read a story which is called My Pet. Now, let's listen and repeat after me. Các bạn nghe và nhắc lại theo cô giáo một câu chuyện mang tựa đề là My Pet, thú cưng của tớ nhé. My pet. I have a pet. She is a dog. Her name is Min. She is orange. She likes to play with the cat. She likes to play with the cat. She likes to play with the cat. She likes to eat sheep and drink milk. She likes to eat sheep and drink milk. I like to have fun with my dog. I like to have fun with my dog. Okay, that's all for today. Bye bye guys. Các bạn nhớ ghi âm và trả bài cho cô nhé. Khi các bạn ghi âm ấy thì các bạn tắt cái loa của cô giáo đi, tắt cái loa ở video đi và các bạn ghi âm. Được chưa ạ? Các bạn nhìn vào sách hoặc nhìn vào tranh, các bạn ghi âm lại cho cô giáo toàn bộ nội dung câu chuyện cũng như là cái phần lồng tiếng ở video trước cô giáo đã gửi nhá. Khi các bạn ghi âm ấy, các bạn cứ tắt loa ở trên video đi và các bạn quay thôi ạ. Các bạn đọc theo chữ và các bạn quay thôi ạ. Bye bye guys.